chào quý vị và bà con, rất vui được đồng hành cùng bà con chăn nuôi trong chương trình Dr. Vet cùng chăn nuôi Việt Nam phát triển. Bà con thân mến, nhiễm ký sinh trùng giun sán là một trong những bệnh xảy ra phổ biến ở chim bồ câu, ảnh hưởng nghiêm trọng đến sức khỏe của bồ câu và làm giảm năng suất chăn nuôi của bà con nuôi chim bồ câu. Hôm nay, Dr. Vet sẽ cùng bà con chăn nuôi tìm hiểu về bệnh giun sán trên chim bồ câu và cách xử lý khi chim bồ câu bị bệnh. Mời bà con cùng theo dõi. Đầu tiên, chúng tôi sẽ cùng bà con tìm hiểu về đặc điểm dịch tễ của bệnh. Bà con thân mến, có 5 loài giun sán xuất hiện phổ biến ở chim bồ câu là giun đũa, giun diều, giun tóc, giun xoăn và sán dây. Mỗi loài giun sẽ có một tên khoa học riêng nhưng đều có một điểm chung là các loài giun và sán này sẽ sống ký sinh trong hệ tiêu hóa và gây bệnh cho chim bồ câu. Ngoài ra, có một loài giun nữa là loài giun mắt sống ký sinh trong kết mạc mắt của chim bồ câu và sẽ gây ra hiện tượng đau mắt cho chim bồ câu. Bệnh giun sán xảy ra quanh năm và chim bồ câu ở mọi lứa tuổi đều có thể bị nhiễm giun sán nếu không được phòng bệnh đúng cách. Và những bà con chăn nuôi chim bồ câu theo hình thức nuôi chăn thả quần thể sẽ gặp nhiều hơn so với những bà con nuôi theo hình thức nhốt lồng công nghiệp. Ngoài ra, nếu bà con cho chim bồ câu ăn cát, sỏi bên ngoài cũng sẽ thường hay gặp bệnh này hơn, nên bà con nuôi chim bồ câu cần chú ý có biện pháp phòng bệnh cho chim hợp lý để có thể tránh được những thiệt hại do bệnh gây ra với đàn chim bồ câu nhà mình. Các loài giun sán sẽ phát triển và sống trong đường tiêu hóa của chim bồ câu. Chúng có thể gây ra hiện tượng tiêu chảy, suy nhược, tăng nhạy cảm với các bệnh khác và các vấn đề về năng suất ở bồ câu sinh sản. Đôi khi bà con có thể nhìn thấy giun chui qua trong phân của chim bồ câu, nhưng thường thì trứng của chúng sẽ được tìm thấy trong quá trình kiểm tra phân bằng kính hiển vi. Về nguyên nhân gây bệnh, có 3 nguyên nhân gây ra bệnh giun sán cho chim bồ câu như sau. Thứ nhất, bệnh xuất hiện khi chim bồ câu ăn phải thức ăn không đảm bảo vệ sinh. Thứ hai, do các dụng cụ cho chim ăn uống như máng đựng thức ăn, nước uống bị nhiễm ấu trùng giun sán. Ngoài ra, có một nguyên nhân khác khiến chim bồ câu bị mắc bệnh giun sán, đó là chim bồ câu không được tẩy giun sán định kỳ. Về cách chẩn đoán bệnh, bà con có thể chẩn đoán bệnh bằng cách quan sát các triệu chứng bên ngoài của chim bồ câu. Khi bị nhiễm giun sán, trong người chim bồ câu sẽ có những biểu hiện sau. Chim bồ câu thường bị chướng diều và rối loạn tiêu hóa. Bồ câu giảm ăn hoặc bỏ ăn, gầy gò do bị giun sán ký sinh sẽ ăn hết chất dinh dưỡng trong ruột. Chim ít vận động hoặc sẽ nằm yên một chỗ. Một số con bị xù lông và tiêu chảy. Chim bồ câu sẽ chết nếu bị giun hoặc sán làm tắc ruột. Nếu chim bồ câu bị nhiễm giun hoặc sán thì bà con có thể quan sát bằng mắt thường vì chúng sẽ có lẫn trong phân của bồ câu. Ngoài ra, bệnh còn được phát hiện thông qua việc mổ khám. Bà con hãy chọn lấy một con chim bồ câu nào gầy yếu nhất để mổ khám. Nếu thấy trong ruột có nhiều giun, có nghĩa là đàn chim bồ câu đang bị nhiễm giun khá nặng và cần điều trị gấp. Khi tiến hành mổ khám chim bồ câu bị bệnh, bà con sẽ thấy bệnh tích điển hình nhất là bồ câu bị viêm ruột và viêm diều, nơi mà giun sán sống ký sinh. Trong ruột của chim bồ câu sẽ có rất nhiều giun. Về cách phòng bệnh cho chim, để tránh hiện tượng chim bồ câu bị nhiễm giun sán, bà con cần có biện pháp phòng bệnh hiệu quả cho chim bồ câu như sau. Thứ nhất, vệ sinh sạch sẽ chuồng nuôi, sử dụng sản phẩm Deso Super của Interchemi Hà Lan để phun sát trùng toàn bộ khu vực chăn nuôi, giúp tiêu diệt các mầm bệnh có thể gây bệnh cho chim bồ câu. Bà con chú ý cần phun ướt nền chuồng, khay đựng phân của chim bồ câu và có thể phun cả vào người của bồ câu, vì đây là sản phẩm sát trùng có thể sử dụng được khi có sự hiện diện của vật nuôi, mà cụ thể ở đây là có mặt chim bồ câu ở trong chuồng. Thứ hai, thức ăn của chim bồ câu phải đảm bảo vệ sinh, an toàn, không ôi thiêu, nấm mốc. Thứ ba, tăng cường sức đề kháng cho chim bồ câu bằng cách bổ sung các vitamin, khoáng chất cần thiết như sau. Cho chim uống Canximin Orange của Interchemi Hà Lan hay Cancibon của công ty VB Pharma hoặc Canfonis của công ty Sao Mai để bổ sung vitamin và khoáng chất cần thiết cho chim bồ câu, giúp bồ câu khỏe mạnh, đầy đủ các dưỡng chất, nâng cao sức đề kháng, giảm tỷ lệ nhiễm bệnh cho chim bồ câu. Thứ tư, sử dụng các nguồn thức ăn dễ tiêu hóa như men vi sinh hoặc chế phẩm sinh học sẽ làm giảm nguy cơ vi khuẩn phát triển trong đường ruột, hạn chế thay đổi khẩu phần ăn và phương thức cho ăn đột ngột đối với chim bồ câu. Bà con nên bổ sung vào khẩu phần ăn của chim bồ câu men tiêu hóa vi sinh, Haspro hoặc Chipro của công ty Sao Mai, giúp tốt cho hệ tiêu hóa của bồ câu. Và định kỳ 1 năm 2 lần, bà con tiến hành tẩy giun sán cho chim bằng các sản phẩm thuốc uống, giúp trị được cả giun và sán như các sản phẩm sau. Thứ nhất, Albenol 100 Orange của Interchemi Hà Lan. Thứ hai, Levasol 200 WS của công ty VB Pharma. Bà con chú ý dùng đúng liều lượng theo hướng dẫn của nhà sản xuất. Khi chim bồ câu đã bị nhiễm giun sán, bà con cần tiến hành điều trị bệnh cho chim bằng cách
cho toàn đoàn uống các sản phẩm giúp trị được cả run và sán như trên mà Dr. Vet vừa chia sẻ. Bà con nên cho chim bồ câu uống bổ sung đồng thời Amino Grow Orange của Interchemie Hà Lan hoặc sản phẩm Become VKS của công ty Sao Mai nhằm tăng lực vỗ béo, giúp chim bồ câu phục hồi nhanh sau bệnh. Quý vị và bà con thân mến, như vậy trong kỳ phát sóng lần này, Dr. Vet đã chia sẻ tới bà con chăn nuôi về bệnh run sán trên chim bồ câu, cách phòng và điều trị hiệu quả để bà con có thể hiểu hơn về các bệnh trên chim bồ câu. Chúng tôi rất mong muốn sẽ được quý vị và bà con ủng hộ cho Dr. Vet bằng cách nhấn nút đăng ký, like và chia sẻ cho kênh. Nếu bà con có những thắc mắc cần được tư vấn, xin hãy để lại ở phần bình luận dưới video hoặc gọi điện đến số điện thoại hotline của Dr. Vet 098 222 0717. Cảm ơn quý vị và bà con. Xin chào và hẹn gặp lại.